Xin chào tất cả các bạn. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cách để tạo nên một bức ảnh nó mang tính chất như là phi trọng lực. Mình sẽ sử dụng bằng một app trên điện thoại có tên là Snapseed. Các bạn có thể tải ở trên CH Play hoặc là App Store đều được. Nó có biểu tượng hình chiếc lá màu xanh. Đây là ảnh gốc của mình. Và đây là ảnh sau khi mà mình đã chỉnh sửa. Trước khi đi vào công đoạn chỉnh sửa thì mình sẽ nói qua một chút về phần chụp ảnh. Thì các bạn cần chụp cho mình 2 bức ảnh. Đầu tiên thì các bạn cần chuẩn bị đạo cụ là một chiếc ghế hoặc là bất cứ thứ gì đó mà bạn có thể ngồi lên được. Sau đó là điều chỉnh tư thế giống như là mình đang bay lơ lửng và chụp tấm ảnh thứ nhất. Sau khi chụp xong thì bạn giữ nguyên vị trí máy ảnh và chụp tấm ảnh thứ hai, chính là tấm ảnh background mà không có đạo cụ như trên hình. Lý do mà tại sao phải chụp 2 bức ảnh thì mình sẽ nói ở phần sau nha. Bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu làm. Đầu tiên mình sẽ vào Snapseed, nhấp vào dấu cộng để thêm ảnh. Mình sẽ chọn ảnh gốc. Đây là ảnh gốc của mình. Bây giờ mình sẽ quay màn hình để các bạn nhìn dễ hơn nhé. Đầu tiên thì mình sẽ xóa cái ghế này đi. Mình sẽ vào phần công cụ, nó có biểu tượng hình cái bút. Các bạn kéo xuống dưới và chọn mục phơi sáng kép. Tại đây các bạn thêm ảnh. Bây giờ mình sẽ thêm vào ảnh background. Các bạn nhấp vào biểu tượng có hình giọt nước ở bên góc bên phải. Đây chính là độ mờ. Ở đây thì các bạn sẽ tăng hết cỡ và nhấn dấu tích. Tiếp theo thì các bạn sẽ nhấp vào mũi tên quay trở lại ở phía bên trên cùng của góc phải. Vào mục xem chỉnh sửa. Tại phơi sáng kép thì các bạn nhấp vào và chọn mục ở giữa. Mũi tên đi lên dùng để tăng độ phân sáng, còn mũi tên đi xuống dùng để giảm độ phân sáng. Ví dụ như bạn chỉ muốn một phần của ảnh thứ hai đè lên trên ảnh thứ nhất chứ không phải là tất cả, thì mình sẽ sử dụng công cụ này để giới hạn phạm vi chỉnh sửa. Để dễ hiểu hơn thì mình sẽ cùng đi vào làm luôn nhé. Mình sẽ tăng độ phơi sáng lên 100. Sau đó tô vào phần chiếc ghế. Lúc này thì chiếc ghế sẽ bị xóa đi, bởi vì phần mà bạn tô vào nó sẽ hiển thị đúng vị trí đó ở ảnh thứ hai, chính là phần background mà không có chiếc ghế. Đó là lý do tại sao mà chúng ta cần 2 bức ảnh. Các bạn có thể phóng to lên để cái nét tô của mình nó được rõ nét hơn. Được rồi, vậy là mình đã xóa xong cái ghế. Các bạn nhấn dấu tích để quay ra ngoài. Sau đó các bạn nhấn dấu mũi tên quay trở lại ở bên góc bên trái. Đối với phần nền gạch ở dưới thì các bạn có thể lựa chọn xóa hoặc là không. Mình thì mình sẽ lựa chọn xóa. Mình sẽ vào phần công cụ và chọn mục chỉnh sửa. Tại đây mình sẽ tô phần nền gạch ở dưới. Đối với những phần có chi tiết nhỏ thì bạn phóng to hơn thì xóa sẽ hiệu quả hơn. Rồi, bây giờ thì mình đã xóa xong phần nền. Ta sẽ nhấn dấu tích để ra ngoài. Để cho bức ảnh có màu sắc tươi tắn hơn thì mình sẽ điều chỉnh độ sáng một chút. Các bạn vào phần công cụ, kéo lên trên và chọn mục chỉnh hình ảnh. Tại đây thì các bạn chỉ cần chạm vào màn hình và di chuyển theo chiều dọc thì nó sẽ hiển thị lên tất cả các mục mà bạn có thể chỉnh sửa. Mình sẽ chọn độ sáng, kéo sang phải là tăng và kéo sang trái là giảm. Mình sẽ tăng độ sáng của ảnh này lên một chút. Sau đó mình điều chỉnh thêm độ bão hòa. Được rồi, mình sẽ nhấn dấu tích. Bây giờ thì chúng ta sẽ tạo bóng cho phần hình người.
Các bạn vào mục công cụ, chọn bút vẽ. Phần làm sáng và tối thì các bạn hạ xuống mức thấp nhất. Sau đó mình sẽ vẽ cách phần thân người một đoạn và sẽ song song với trục của cơ thể. Các bạn tô đi tô lại để phần tối này nó được rõ nét hơn. Sau đó mình sẽ nhấn dấu mũi tên đi lên để chỉnh về phần tẩy. Bây giờ thì bạn sẽ tô xung quanh phần viền tối để tạo nên một hình dẹt. Như vậy là xong rồi. Bạn có thể thấy là nó đã tạo nên được một cái hiệu ứng là người đang bay lơ lửng ở bên trên. Bây giờ mình sẽ nhấn dấu tích. Tiếp theo thì mình sẽ trang trí ở phần bên trên của bức ảnh. Mình vào phần công cụ và chọn mục phơi sáng kép. Chọn thêm ảnh. Mình sẽ lựa chọn ảnh này. Các bạn điều chỉnh sao cho phù hợp với lại sở thích của bản thân. Sau đó các bạn nhấp vào mục ở giữa là một kiểu. Chúng ta đang ở chế độ mặc định thì bạn cần chuyển sang chế độ làm tối. Sau đó nhấn dấu tích. Tiếp theo thì bạn nhấp vào dấu mũi tên quay lại ở phía bên góc bên phải. Chọn vào mục xem chỉnh sửa. Ở trong mục phơi sáng kép, bạn chọn mục ở giữa. Bạn sẽ chỉnh độ phơi sáng đến 100, sau đó tô vào phần vị trí của bức ảnh vừa chèn vào. Sau đó chỉnh về 0 để xóa đi những phần còn thừa. Được rồi, bây giờ mình sẽ nhấn dấu tích, quay trở lại. Tiếp theo thì mình sẽ thêm chữ vào ảnh. Mình sẽ vào phần công cụ. Tại một văn bản này thì các bạn có thể thêm chữ tùy thích. Trong này cũng có rất là nhiều mẫu chữ để cho bạn lựa chọn. Còn một cách thứ hai thì mình sẽ dùng những mẫu câu, mẫu chữ có sẵn mà do mình sưu tầm được để chèn vào. Mình sẽ vào phần công cụ, chọn mục phơi sáng kép. Sau đó chọn mục thêm ảnh. Bạn có thể sử dụng các mẫu chữ viết tay như thế này rất là đẹp. Bây giờ mình sẽ điều chỉnh. Sau đó bạn vẫn sẽ chọn vào mục kiểu và chọn chế độ làm tối. Tiếp theo mình sẽ nhấn dấu tích và nhấn vào dấu mũi tên quay lại ở bên phía bên góc phải. Chọn mục xem chỉnh sửa. Ở phần phơi sáng kép thì mình sẽ chọn mục ở giữa. Bây giờ mình sẽ điều chỉnh độ phơi sáng đến 100 và tô vào phần chữ. Các bạn tô rộng ra một chút để cho phần chữ nó được rõ ràng hơn. Sau đó chỉnh về mức 0 để xóa những phần còn thừa. Xong rồi thì mình sẽ nhấn dấu tích. Các bạn lưu ý là khi chọn ảnh có chữ hoặc là ảnh trang trí thì các bạn nên chọn ảnh có phông nền sáng hẳn hoặc là tối hẳn. Đến lúc ghép vào nó sẽ hòa hợp hơn. Còn nếu như bạn chọn ảnh có phông nền màu sắc thì sẽ rất là phức tạp khi xử lý. Cuối cùng thì mình sẽ thêm một chút hiệu ứng cho ly cà phê này. Chúng ta sẽ vào phần công cụ và chọn mục phơi sáng kép. Thêm ảnh. Mình sẽ chọn ảnh này để tạo hiệu ứng là ly cà phê đang đổ. Các bạn sẽ di chuyển sao cho miệng cốc của hai ly cà phê này trùng với nhau. Ta tiếp tục chuyển sang chế độ làm tối, vào mục kiểu và chọn làm tối. Sau đó các bạn nhấn dấu tích. Ta nhấp vào mũi tên quay lại và chọn mục xem chỉnh sửa. Các bạn chọn mục phơi sáng kép và chọn mục ở giữa.
Bây giờ mình sẽ chỉnh độ phơi sáng lên 100, sau đó phóng to lên và sẽ tô vào phần trên của miệng ly để ta lấy mình phần ly cà phê bị đổ. Vậy là mình đã tạo xong một chút hiệu ứng cho ly cà phê. Ta sẽ nhấn vào dấu tích và mũi tên quay lại. Vậy là chúng ta đã hoàn thành xong bức ảnh. Để lưu thì các bạn nhấp vào mục xuất có biểu tượng lưu và chọn lưu ảnh. Bây giờ chúng ta sẽ cùng xem lại thành quả nhé. Đây là ảnh gốc và đây là ảnh sau khi chúng ta cùng làm. Mình cũng chia sẻ thêm một vài ảnh mà mình đã làm. Tất cả những ảnh mình dùng thì mình đều để ở phần mô tả của video. Chỉ mất một chút thời gian thôi thì bạn có thể thực hành ngay và sáng tạo theo phong cách của mình để chia sẻ cho bạn bè. Các bạn có gì góp ý với mình thì hãy comment ở dưới cho mình biết nha. Nếu thấy thích video thì hãy ủng hộ cho mình một like và một subscribe. Cảm ơn đã xem. Chúc bạn một ngày tốt lành.